Bây giờ là mình sẽ móc tiếp theo là phần cánh nhỏ nha. Ở đây bạn móc lên cho mình 3 bính, 4 bính, 1 2 3 4. Sau đó bạn móc cho mình là 3 mũi kép đơn. 1 2. Mũi thứ ba bạn móc cho mình một mũi chùm nha. Bạn móc lên cho mình 3 bính, 1 2 3. Ở 3 chân móc này bạn sẽ thực hiện mũi tăng cho mình 2 mũi kép đơn trên cùng một chân. Mũi tăng thứ nhất, mũi tăng thứ hai, mũi tăng thứ ba bạn thực hiện cho mình một mũi kép đơn và một mũi chụm. Rồi bạn móc lên cho mình 3 bính, 1 2 3. Hàng thứ ba này bạn sẽ thực hiện cho mình là 3 mũi giảm. Mũi giảm đầu tiên nha, chân thứ hai, mũi giảm thứ hai, mũi giảm thứ ba, rồi sau đó bạn móc lên cho mình 5 bính, 1 2 3 4 5. Bạn làm cái phần này ha, móc về cho mình 4 mũi trượt nè. Xong quay mặt này lại, móc cho mình 3 mũi đơn ở 3 chân này ha, 3 mũi móc đơn, 1 2 3. Móc lên cho mình một bính, sau đó bạn thực hiện mũi trượt để di dời mũi vào trong cái góc này ha. Mình di dời mũi vào từ từ nè. Rồi bây giờ mình vào đây luôn, vào cái vòng tròn trong này luôn.
Bạn này cánh nhỏ rồi đó. Bây giờ bạn thực hiện cánh nhỏ thứ hai. Bạn móc lên cho mình 3 bính, 1 2 3. Thực hiện giống như trên cánh nhỏ bên kia, thực hiện số này là 3 mũi kép đơn cho mình. 1 2. Mũi thứ ba này bạn thực hiện cho mình mũi chụm nha. Sau đó bạn đánh cho mình 3 bính, 1 2 3, lật qua, làm 3 mũi tăng cho mình, 2 mũi kép đơn trên cùng một chân. Mũi tăng thứ nhất, mũi tăng thứ hai, hai mũi kép đơn trên cùng một chân. Mũi tăng thứ ba, bạn làm cho mình là một mũi kép đơn và một mũi chụm. Sau đó bạn đánh cho mình 3 bính, 1 2 3. Bạn thực hiện cho mình 3 mũi giảm ở hàng thứ ba này. Mũi giảm thứ nhất, mũi giảm thứ hai, mũi giảm thứ ba, sau đó mình sẽ làm cái phần ngoéo dư ra này của cái cánh ha. Bạn móc lên cho mình 5 bính, 1 2 3 4 5. Sau đó thực hiện 4 mũi trượt trở về cho mình. 1 2 3 4. Lật qua, bạn thực hiện cho mình 3 mũi móc đơn. 1 mũi móc đơn nè, 2 mũi móc đơn, 3 mũi móc đơn. Đánh cho mình một bính, sau đó thực hiện mũi trượt về vị trí này cho mình là kết thúc cánh nhỏ thứ hai. Rồi, giờ mình sắp vào ha, là vị trí. Bây giờ từ từ vô ha.
Rồi kết thúc luôn cho mình. Cắt phần này ra ha. Giờ bạn chỉ cần giấu chỉ đi nha. Bướm mình đã móc phần cánh xong rồi, bây giờ còn phần còn lại là mình làm cái phần thân ở đây ha. Rồi mình sẽ lấy cái phần bướm thân này ha. Bây giờ mình làm cái phần thân trong của nó ha. Bạn có thể móc lên cho mình là 9 bính, móc 9 bính, rồi sau đó là móc cho mình quay ngược trở lại là mũi trượt, sau đó là một mũi móc đôi, cuối cùng những mũi còn lại là mũi nửa kép gắn vào trong đây, sau đó gắn cái thân nó vào trong đây cũng được, nhưng mà như vậy thì nó hơi cứng, mình sẽ làm vậy cho nó mềm. Bạn quấn cái màu khác cho cái phần thân ngay chỗ này ha. Quấn cỡ này là vừa rồi ha. Rồi bây giờ mình sẽ quấn thêm một vòng nữa đi, rồi cắt bỏ phần chỉ này, cột cúc lại. Cắt bỏ phần chỉ dư đi ha. Kế tiếp mình có sẵn cái hạt cườm này, mình sẽ gắn vào đây. Đây mình đã hoàn tất được con bướm, mình kết cái phần đầu này vào cho nó là đây. Bạn cũng có thể kết cườm theo kiểu này, là cái phần này là mình móc cái thân riêng bỏ ở đây, nhưng mà bạn có thể móc bằng cái màu khác màu, móc khác màu để cho nó nổi bật cái phần riêng này lên, nhưng mà tại vì mình kết cườm nên mình sẽ móc cùng màu luôn đây. Rồi bây giờ bạn có thể gắn nó vào kẹp như thế này, dùng keo để giữ cứng cái móc len này, tại móc len này của mình hơi mềm ha, nên mình phải kiếm phần giữ cứng. Bạn cho keo vào đây, sau đó mình sẽ dán cái phần này lên cái phần bướm mà mình đã móc này. Dán lên ha, banh cái cánh ra cho nó xòe ra. Rồi bạn chuẩn bị cho mình cái kẹp, mình sẽ dán cái phần kẹp lên trên đây, đặt kẹp xéo như vậy ha.
bướm bay xéo xéo như cũng đẹp. Rồi bạn check keo phần này cho mình ha, rồi dán vào. Đây mình đã dán kẹp vào rồi đây. Bạn sẽ có một cái kẹp tóc hình con bướm. Và cái thứ hai, bạn có thể là làm nó thành cột tóc, là sau khi làm xong vậy bạn sẽ gắn thẳng vào đây, gắn thẳng vào dây cột tóc. Nhưng mà khi gắn cột tóc